Thông thường ta vẫn thấy cái giá diết, cái nồng nàn trong thơ Xuân Diệu có thể nắm bắt được ngay nhờ dựa trên tên gọi của bài thơ. Ví như Tương Tư Chiều, Tình Thứ Nhất, Đứa Con Của Tình Yêu, vân vân. Bữa nay lạnh, mặt trời đi ngủ sớm, anh nhớ em hỡi, anh nhớ em. Không gì buồn bằng những buổi chiều êm mà ánh sáng đều hòa cùng bóng tối. Có một bận em ngồi xa anh quá, anh bảo em ngồi xích lại gần hơn. Em xích gần thêm một chút, anh hờn, em ngoan ngoãn xích gần thêm chút nữa. Tuy nhiên, cũng lại thấy Xuân Diệu có những bài thơ với những cái tên không đơn giản. Kèm theo đó, diễn tiến tình yêu trong bài thơ cũng không đơn giản. Anh đã giết em, anh chôn em vào trái tim anh. Từ đây anh không còn được yêu em ở trong sự thật. Một cái gì đã qua, một cái gì đã mất, ta nhìn nhau bốn mắt biết làm sao. Anh không vò nát em đâu, nhưng anh có lúc đánh rầu lòng em. Muốn cho em khổ em phiền, đánh đau em để bắt đền sầu anh. Mới biết tình yêu trong thơ Xuân Diệu hết sức phức tạp với quá nhiều cung bậc cảm xúc. Và biết thêm vì sao Xuân Diệu được gọi là ông hoàng thơ tình. Xin mời các bạn nghe bài thơ Phải Lòng của nhà thơ Xuân Diệu để có nhận xét riêng của mình về những gì dễ hiểu, khó hiểu trong thơ của ông, trong những mối tình thơ của ông. Phải lòng. Yêu tha thiết thế vẫn còn chưa đủ, anh tham lam, anh đòi hỏi quá nhiều. Anh biết rồi, em đã nói em yêu, sao vẫn muốn nhắc một lời đã cũ. Yêu tha thiết thế vẫn còn chưa đủ, nếu em yêu mà chỉ để trong lòng, không tỏ hay yêu mến cũng là không, và sắc đẹp chỉ làm bằng cẩm thạch. Anh thèm muốn vô biên và tuyệt đích, em biết không, anh tìm kiếm em hoài. Sự thật ngày nay không thật đến ngày mai, thì ân ái có bao giờ lại cũ. Yêu tha thiết thế vẫn còn chưa đủ, phải nói yêu trăm bận đến nghìn lần, phải mặn nồng cho mãi mãi đêm xuân, đem chim bướm thả trong vườn tình ái. Em phải nói và phải nói, bằng lời riêng nơi cuối mắt đầu mày, bằng nét vui, bằng vẻ thẹn chiều say, bằng đầu ngả, bằng miệng cười tay viết, bằng im lặng, bằng chi anh có biết. Tốt nhất là em chớ lạnh như đông, cứ thản nhiên bên một kẻ cháy lòng, cứ yên ổn như mặt hồ nước ngủ. Yêu tha thiết thế vẫn còn chưa đủ.